Việt Nam bị tấn công đánh cắp mật khẩu nhiều nhất Đông Nam Á. Ở Cần 26, vụ tấn công đánh cắp mật khẩu nhằm vào người dùng và doanh nghiệp tại Việt Nam 2023, cao nhất khu vực. Thống kê mới được công bố vào hãng bảo mật Kaspersky cho thấy hơn 61 triệu cuộc tấn công được phát hiện và ngăn chặn ở khu vực Đông Nam Á trong năm qua. Boot fork là hình thức đoán mật khẩu hoặc mã hóa bằng cách thử hàng loạt tổ thập ký tự cho đến khi tìm ra kết quả chính xác. Nếu thành công, kẻ xấu có thể lấy cắp được thông tin đăng nhập của người dùng, từ đó truy cập vào hệ thống. Tội phạm mạng thường lợi dụng giao thức Remote Desktop của Microsoft để thực hiện cuộc tấn công mật khẩu. RDP cung cấp giao diện đồ họa để người dùng kết nối với máy tính khác thông qua mạng lưới. Nó được sử dụng rộng rãi bởi cả quản trị viên hệ thống và người dùng thông thường để điều khiển máy chủ và PC khác từ xa. Một RBF thành công đồng nghĩa kẻ tấn công đã tìm được tên đăng nhập, mật khẩu chính xác và giành quyền truy cập từ xa vào máy của mục tiêu. Cyber criminals often take advantage of Microsoft Remote Desktop Protocol to perform password attacks, provide a graphical interface for users to connect to other computers over a network. It easily used to bypass system. Admin sector the regular user to control server and other remotely. Một cuộc brute force thành công đồng nghĩa kẻ tấn công đã tìm được tên đăng nhập, mật khẩu chính xác và giành quyền truy cập từ xa vào máy của mục tiêu. Vào năm 2023, có 25 triệu cuộc tấn công RBD được phát hiện ở Việt Nam. Tiếp đến là Indo, vụ Thái Lan đứng vị trí thứ 3 là 10 triệu 205 vụ. Trong khi đó, Singapore ghi nhận hơn 6 triệu trường hợp, Philippines gần 5 triệu và Malaysia có số đợt tấn công thấp nhất với gần 3 triệu lượt. Ông Adira Hila, giám đốc điều hành khu vực châu Á Thái Bình Dương, tấn công brute force là mối đe dọa của doanh nghiệp không thể xem nhẹ. Việc dùng dịch vụ của bên thứ ba để trao đổi dữ liệu, nhân viên làm việc trên máy tính cá nhân, mạng Wi-Fi tiềm ẩn rủi ro và các công cụ truy cập từ xa như RBD là dẫn đến nguy cơ đánh cắp mật khẩu. Ngoài ra, sự tiến bộ của AI và các thuật toán có các thuật toán cũng khiến việc đánh cắp dữ liệu diễn ra nhanh chóng và ồ ạt hơn. Ông Hina đã nhận định